Tháng 7 âm lịch tháng của hiếu hạnh và phước lành. Kính thưa đại chúng, trong giáo lý nhà Phật, tháng 7 âm lịch được gọi là mùa Vu Lan, mùa báo hiếu. Đây là dịp để mỗi người con Phật chúng ta lắng lại, nhìn sâu vào ân đức sinh thành của cha mẹ và thực tập những việc làm thiện lành để hồi hướng phước báu cho song thân còn hiện hữu, cũng như cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp đã khuất. Vậy trong tháng 7 này, chúng ta nên làm gì để được phước đức to lớn? Trước hết, hãy sống trọn chữ hiếu. Nếu cha mẹ còn tại thế, phước đức lớn nhất là làm cho cha mẹ an vui, hạnh phúc. Chỉ cần một lời nói dịu dàng, một bữa cơm quây quần, hay đơn giản là sự lắng nghe, chia sẻ chân thành cũng đã là hạnh hiếu. Hãy cố gắng tránh làm cha mẹ buồn phiền, nuôi dưỡng hiếu tâm trong từng việc nhỏ, đó chính là nền tảng của phước báo. Thứ hai, hãy gieo trồng phước lành qua việc thiện. Tháng 7, chúng ta thường tụng kinh Vu Lan, kinh báo ân cha mẹ, phóng sanh, bố thí, làm từ thiện, cúng dường tam bảo. Những việc này không chỉ mang lại lợi ích cho chính mình, mà còn hồi hướng cho cha mẹ, để nếu còn sống thì tăng thêm phước thọ, nếu đã mất thì được siêu thoát, sinh về cảnh lành. Thứ ba, hãy tu sửa chính mình. Tâm mình hiền thiện thì tự nhiên cha mẹ được an vui, gia đình được bình an. Khi ta tu tập chánh niệm, giữ gìn giới hạnh, phát tâm từ bi, thì công đức ấy như ngọn đèn sáng, soi chiếu và nâng đỡ cho cả tổ tiên, cha mẹ. Người xưa có câu: từ đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ mới là chân tu. Nếu cha mẹ đã khuất trong mùa Vu Lan này, ta có thể thành tâm lập bàn thờ hương khói, tụng kinh cầu nguyện, hồi hướng công đức, hoặc làm một việc thiện thay cho cha mẹ. Chính lòng thành kính và công đức tu tập của ta sẽ trở thành đôi cánh, nâng cha mẹ vượt thoát những cảnh khổ, hướng về cõi an lành nơi Đức Phật. Kính thưa quý vị, Vu Lan không chỉ là một nghi lễ trong chùa, mà là lời nhắc nhở sống động về tình cha nghĩa mẹ. Tháng 7 là cơ hội để ta gieo trồng phước báo, làm cho đời mình thêm an lạc, và gửi năng lượng lành đến cha mẹ hiện tiền, cũng như cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Cầu chúc tất cả quý Phật tử trong mùa Vu Lan này, ai còn cha mẹ thì cha mẹ được an vui mạnh khỏe, ai đã mất cha mẹ thì cha mẹ được siêu thoát về cõi lành, và tất cả chúng ta đều biết sống trong hiếu hạnh và từ bi. Nam Mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Kính thưa đại chúng, trong kinh điển, Đức Phật dạy rằng phước đức và tội nghiệp đều do tâm và hành động mà thành. Vì vậy, trong tháng 7 âm lịch mùa Vu Lan báo hiếu, chúng ta càng cần giữ gìn thân, khẩu, ý thanh tịnh, để không những hồi hướng cho cha mẹ, mà còn gieo trồng hạt giống lành cho chính mình. Những việc nên làm trong tháng 7 âm lịch: 1. Hiếu kính cha mẹ, phụng dưỡng khi còn sống. Đây là hạnh tu căn bản nhất. Một chén cơm dâng cha, một chén nước mời mẹ, một lời nói dịu dàng, đó chính là công đức lớn lao. 2. Tụng kinh, niệm Phật, hành thiền, sám hối để tịnh hóa tâm, hồi hướng công đức cho cha mẹ hiện tiền và cha mẹ quá vạn. 3. Bố thí, cúng dường, làm việc thiện, chia sẻ cơm áo với người nghèo, giúp đỡ kẻ khốn khó, phóng sanh, ấn tống kinh sách. Những việc này chính là thay cha mẹ tạo thêm phước lành. 4. Giữ giới, ăn chay, tu hành từ bi, bớt sát sinh, bớt tham lam, sân hận, giữ lòng thanh tịnh để tích phước lâu dài. Những việc không nên làm trong tháng 7: 1. Tránh sát sinh, hại vật, vì khi gieo nhân đau khổ cho muôn loài, ta khó mong cha mẹ và chính mình được bình an. 2. Tránh mê tín, cúng bái sai lạc như đốt vàng mã quá nhiều,
hay tin vào những điều không đúng với lời Phật dạy. Cúng dường Tam Bảo giúp người nghèo khổ còn thiết thực hơn rất nhiều. 3. Tránh tranh chấp, nóng giận, bất hiếu, vì tâm bất thiện trong mùa hiếu hạnh sẽ làm mất đi phước báo. 4. Tránh phung phí, hưởng thụ quá độ. Hãy nhớ rằng Vu Lan là mùa tri ân và báo ân, không phải mùa để phô trương hay tìm lợi ích riêng tư. Đức Phật dạy rằng cúng dường chư tăng thanh tịnh, hồi hướng cho cha mẹ, thì phước đức ấy vô lượng, giúp cha mẹ còn sống thêm tuổi thọ, cha mẹ đã mất được siêu thoát. Cho nên tháng 7 không phải là tháng xui rủi, mà chính là tháng mở rộng cửa phước. Ai biết tu, biết hiếu, biết sống lành, thì tháng 7 là cơ hội thù thắng để vun bồi công đức và tình thương. Kính thưa đại chúng, để thấy rõ công đức trong tháng 7 âm lịch, xin kể lại một câu chuyện trong Phật giáo. Ngày xưa, có một bà lão nghèo khổ, sống đơn độc, quanh năm thiếu ăn thiếu mặc. Đến mùa Vu Lan, bà nghe chư tăng trong chùa giảng rằng chỉ cần thành tâm dâng một chút ít cúng dường, hồi hướng công đức cho cha mẹ, thì phước báo ấy vô lượng vô biên. Nghe lời, bà lão gom góp cả tháng trời, cuối cùng chỉ dành dụm được một bát cơm trắng. Ngày rằm tháng 7, bà run rẩy mang bát cơm ấy đến chùa, chí thành dâng lên chư tăng. Bà thầm nguyện nhờ chút cơm thanh tịnh này, cha mẹ nhiều đời của con được siêu thoát. Nếu kiếp này con vẫn còn nghèo khổ, xin nguyện kiếp sau được đầy đủ duyên lành để tu tập theo Phật. Sau ngày đó, bà cảm thấy lòng nhẹ nhõm, thân tâm an lạc. Cuộc đời tuy vẫn thiếu thốn, nhưng tâm bà tràn đầy niềm vui, không còn oán trách. Đến khi mãn duyên, bà ra đi trong chánh niệm, và nhờ công đức cúng dường trong mùa Vu Lan, bà được vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc, an trú nơi ánh sáng từ bi của Đức Phật A Di Đà. Qua câu chuyện ấy, chúng ta thấy rằng cái quý không nằm ở của cải nhiều hay ít, mà nằm ở tấm lòng chân thành và tâm hiếu hạnh. Chỉ một bát cơm nhỏ, nếu đặt trọn trong niềm tin, trong sự chí thành và lòng hiếu kính, thì phước báo vẫn sâu dày, có thể chuyển hóa cả một đời người và đưa cha mẹ về nẻo an lành. Qua câu chuyện bà lão nghèo với một bát cơm cúng dường trong mùa Vu Lan, chúng ta học được một điều rất quan trọng: phước đức không nằm ở vật chất nhiều hay ít, mà nằm ở tấm lòng chí thành. Nếu có điều kiện, ta có thể cúng dường nhiều hơn, giúp đỡ nhiều người hơn. Nhưng nếu hoàn cảnh khó khăn, thì chỉ cần một chút ít, miễn là phát khởi từ tâm chân thành và lòng hiếu hạnh, cũng đủ để kết duyên lành với Tam Bảo và hồi hướng phước báu cho cha mẹ. Đức Phật dạy tâm hiếu là tâm Phật, hành hiếu là hành Phật. Cho nên, dù là một nén hương, một chén nước, một lời kinh hay chỉ một niệm thiện lành, nếu đặt trong hiếu tâm thì đều trở thành hạnh tu cao quý. Vậy nên, tháng 7 âm lịch không phải để chúng ta lo sợ hay mê tín, mà là cơ hội để mỗi người con Phật gieo hạt giống từ bi, báo đáp ân sâu cha mẹ và tạo phước đức cho chính mình. Câu chuyện mẹ già và đứa con tật nguyền. Ngày xưa, ở một làng quê nghèo, có hai mẹ con sống trong túp lều tranh tiêu vẹo. Người mẹ tuổi đã ngoài 60, lưng còng, tóc bạc phơ. Cả đời bà chưa từng biết đến sự sung sướng, chỉ biết lam lũ kiếm từng bát cơm nuôi con. Đứa con trai của bà tên An, sinh ra vốn không may mắn, đôi chân teo tóp, không thể đi lại được. Từ nhỏ, cậu chỉ có thể ngồi một chỗ, nhìn bạn bè chạy nhảy ngoài sân mà thèm khát. Nhưng bù lại, An là một người con vô cùng hiếu thảo. Cậu luôn tự nhủ, thần con có thể tật nguyền, nhưng tâm con phải hiếu kính. Dù con không thể đi bằng đôi chân, con sẽ đi bằng trái tim để báo đáp mẹ. Mỗi sáng,
An ngồi dựa bên cửa, chờ mẹ gánh từng gánh củi, gánh rau ngoài chợ về. Dù thân thể yếu ớt, cậu vẫn cố phụ mẹ bằng đôi tay nhỏ bé, nhặt rau, vá áo, hay chỉ đơn giản là ngồi trò chuyện, kể cho mẹ nghe những câu chuyện để bà bớt mệt nhọc. Thời gian trôi, tuổi mẹ ngày càng già nua, sức khỏe suy kiệt. Có nhiều hôm, bà ngất xỉu giữa đường vì đói lạ, nhưng khi tỉnh dậy, bà lại gượng gạo mỉm cười. Mẹ không sao đâu, chỉ cần thấy con còn cười là mẹ khỏe lại. Nghe vậy, nước mắt An rơi lã chã. Trong lòng cậu như có ngọn lửa thôi thúc. Mẹ đã hy sinh cả đời vì con phải tìm cách làm gì đó để báo hiếu. An bắt đầu tập viết, tập đọc kinh Phật, dù đôi tay run rẩy. Cậu tin rằng nếu không thể nuôi mẹ bằng cơm gạo, thì ít nhất có thể nuôi mẹ bằng lời kinh tiếng Phật, bằng sự bình an trong tâm hồn. Mỗi buổi chiều, khi tiếng chuông chùa ngân vang, cậu ngồi bên hiên, tụng từng câu kinh, hồi hướng cho mẹ được mạnh khỏe. Người mẹ nghe con tụng, đôi mắt rưng rưng, lòng như được xoa dịu. Bà nói: "Con ơi, mẹ có cực khổ đến mấy cũng cam lòng. Chỉ cần nghe tiếng con niệm Phật, mẹ thấy như cả đời mình không uổng." Rồi đến mùa Vu Lan năm ấy, khi cả làng rộn ràng chuẩn bị lễ báo hiếu, An khẩn cầu Phật trước bàn thờ đơn sơ: "Lạy Phật từ bi, con không cầu phép màu cho riêng con chỉ cầu mẹ con có sức khỏe, an vui trong những năm tháng cuối đời. Nếu có thể, xin cho con gánh thay những khổ đau của mẹ." Đêm hôm đó, An thiếp đi trong tiếng niệm Phật. Trong giấc mơ, cậu thấy một vầng sáng vàng rực, Đức Phật hiền từ hiện ra, nói: "Con đã gieo trọn hiếu tâm, hành hiếu ấy chính là hạnh Phật. Từ nay, con hãy đứng lên, không chỉ để lo cho mẹ, mà còn để bước đi trên con đường gieo rắc từ bi." Sáng hôm sau, một điều kỳ diệu xảy ra. Đôi chân vốn teo tóp của An dần có cảm giác. Cậu run rẩy vịn vào vách, từng bước chập chững đứng dậy. Người mẹ già nhìn thấy cảnh đó, òa khóc nức nở, đôi bàn tay run run chắp lại niệm Phật: "Ơn Phật, ơn trời, con tôi đã có thể đi được rồi." Kể từ ngày ấy, An không chỉ bước đi bằng đôi chân, mà còn bước đi bằng cả tấm lòng hiếu hạnh. Cậu xin làm thuê, gánh vác việc nặng thay mẹ, để bà có thể nghỉ ngơi sau bao năm tháng nhọc nhằn. Cậu cũng nguyện dâng hiến cuộc đời mình để phụng sự Tam Bảo, làm việc thiện, hồi hướng công đức cho mẹ. Mỗi mùa Vu Lan, An đều quỳ dưới chân mẹ, dâng một bông hồng đỏ lên ngực bà, nghẹn ngào nói: "Con là người con bất hiếu khi bắt mẹ chịu cực khổ cả đời. Từ nay, cho phép con được làm đôi chân của mẹ, dìu mẹ đi hết quãng đường còn lại." Người mẹ ôm con vào lòng, nước mắt rơi trên mái đầu bạc trắng. Trong giây phút ấy, mọi khổ đau dường như tan biến, chỉ còn lại ánh sáng nhiệm màu của tình mẹ và tấm lòng hiếu thảo. Và dân làng từ đó truyền nhau rằng Vu Lan không chỉ là nghi lễ trong chùa, mà là bài học sống động về tình mẹ con. Hiếu tâm có thể cảm động trời đất và có thể tạo ra những điều kỳ diệu nhất. Ngày xưa, ở một ngôi làng nhỏ bên dòng sông hiền hòa, có một cậu bé tên Minh Hiếu. Cha mẹ cậu là những người nông dân chất phác, cả đời dạy cậu những giá trị của lòng hiếu thảo, tình thương và sự kiên nhẫn. Nhưng số mệnh nghiệt ngã, khi Minh Hiếu vừa tròn 18 tuổi, cha mẹ lần lượt qua đời vì bệnh tật, để lại cậu giữa trống vắng và nỗi đau sâu thẳm. Những ngày đầu, Minh Hiếu như mất phương hướng, lang thang trên con đường quen thuộc, nhìn đâu cũng thấy hình bóng cha mẹ mà không còn ai gọi cậu là con. Nhưng trong lòng cậu luôn vang vọng lời cha mẹ dạy: hiếu thảo không chỉ là chăm sóc cha mẹ khi còn sống, mà còn là nuôi dưỡng tâm từ bi
với tất cả chúng sinh. Với niềm tin đó, Minh Hiếu quyết định rời làng, đi vào núi rừng hẻo lánh để tu tập. Cậu sống khổ hạnh, ăn rau rừng, uống nước suối, ngủ trên đá lạnh, đối diện với thử thách cả thân lẫn tâm. Mỗi giọt mồ hôi, mỗi lần chịu lạnh đói, cậu đều cầu nguyện cho cha mẹ được an lạc nơi cõi Phật và tự nhủ sẽ dùng cả đời mình để thắp sáng lòng hiếu thảo và từ bi. Nhiều năm trôi qua, nhờ lòng kiên nhẫn và trí tuệ trong sáng, Minh Hiếu dần thoát khỏi mọi phiền não, sân hận và đau khổ. Một đêm trăng sáng, khi cậu thiền định dưới gốc cây bồ đề cổ thụ, ánh trăng như chạm đến tâm hồn, soi rọi khắp núi rừng. Minh Hiếu nhìn thấy hình bóng cha mẹ mỉm cười an nhiên, tràn đầy hạnh phúc, và cậu hiểu rằng mọi nỗ lực tu hành đều không uổng phí. Qua 5 tháng tu tập khổ hạnh, Minh Hiếu đạt đến giác ngộ viên mãn. Người làng kể rằng hình bóng cậu biến hóa rực rỡ như ánh sáng triệu, vì sao hội tụ hóa thành vị La Hán Minh Hiếu, luôn hiện hữu bên những người con hiếu thảo, hướng dẫn họ trên con đường tu tập báo hiếu và sống trọn vẹn với tình thương. Câu chuyện của Minh Hiếu nhắc nhở chúng ta hiếu thảo không chỉ là chăm sóc cha mẹ khi còn sống, mà còn là nuôi dưỡng tâm từ bi và trí tuệ, sống trọn vẹn để cha mẹ an vui nơi cõi Phật, và chính chúng ta cũng tìm thấy bình yên trong tâm hồn. Câu chuyện giọt nước mắt trong mùa Vu Lan. Ngày xưa, ở một làng quê nghèo, có chàng trai tên Nam. Cha mất sớm, chỉ còn mẹ già tần tảo nuôi con. Bà mẹ lưng đã còng, bàn tay chai sạn, quanh năm làm thuê gánh mướn để lo cho Nam có cơm ăn, áo mặc, được học hành như người ta. Thế nhưng, lớn lên, Nam lại sinh tâm kiêu căng. Anh chán nghèo, chán cả mẹ già lam lũ. Có lần, bạn bè hỏi thăm cha mẹ, Nam xấu hổ mà trả lời: cha mẹ tôi mất cả rồi. Bà mẹ nghe câu ấy, chỉ biết ôm ngực khóc thầm. Dù đau, bà vẫn lặng lẽ nấu cơm, giặt áo, lo cho con. Rồi một ngày, Nam lấy vợ ở thành phố. Sợ vợ chê mình nghèo hèn, Nam dặn mẹ: mẹ đừng đến tìm con nữa, ở quê cho yên thân. Bà lặng im, gật đầu. Từ đó, những mùa Vu Lan đi qua, bà vẫn lủi thủi một mình, chưa từng được nghe con gọi một tiếng mẹ ơi. Năm nọ, mùa mưa đến, bà ngã bệnh nặng. Không tiền thuốc thang, bà chỉ nằm nhìn về hướng thành phố, nơi có đứa con trai mà bà thương nhất đời. Trong cơn hấp hối, bà thều thào gọi: Nam ơi, mẹ nhớ con. Tiếng gọi ấy tan vào hư không, chẳng ai nghe. Bà ra đi trong cô quạnh, không kịp gặp con lần cuối. Đến khi hàng xóm báo tin, Nam vội vã trở về. Trước di ảnh mẹ, anh bật khóc như mưa. Mẹ ơi, con sai rồi, con bất hiếu, để mẹ chịu khổ đau suốt đời. Đêm Vu Lan năm đó, Nam đứng trong chùa, nhìn mọi người cài lên ngực bông hồng đỏ, còn mình chỉ nhận bông hồng trắng. Trái tim anh đau nhói, hối hận đến tận xương tủy. Anh hiểu rằng một khi cha mẹ đã đi xa, thì cả đời này chẳng còn cách nào chuộc lại. Kể từ đó, Nam bỏ thói kiêu căng, phát tâm tu hành, làm việc thiện, hồi hướng công đức cho mẹ. Nhưng trong tận đáy lòng, nỗi đau bất hiếu vẫn như vết sẹo, không bao giờ phai. Vu Lan không chỉ là mùa báo hiếu, mà còn là tiếng chuông thức tỉnh cho những ai còn cha còn mẹ. Khi còn có thể, hãy yêu thương, chăm sóc và nói lời hiếu kính. Đừng để một ngày nào đó chỉ còn giọt nước mắt muộn màng rơi xuống trước bàn thờ lạnh lẽo.